cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma trả nghiệp giết người hiếp dâm. Tại một vùng quê thuộc huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, có một căn nhà nằm trơ vơ giữa rừng cao su. Dân quanh vùng không ai dám lại gần vì những lời đồn đại về tiếng khóc ai oán vọng ra từ bên trong mỗi khi đêm xuống. Người ta kể lại rằng, cách đây hơn 30 năm, căn nhà từng là nơi ở của một kẻ khét tiếng độc ác. Hắn tên Thạo, chuyên đi cướp bóc, hãm hại phụ nữ. Một trong những vụ khủng khiếp nhất là khi hắn sát hại dã man một cô gái trẻ tên Dung ngay trong chính căn nhà này. Dung khi ấy chỉ mới 17, con gái một gia đình nghèo trong làng. Một đêm cô mất tích, 3 ngày sau xác được tìm thấy giữa rừng, quần áo xộc xệch, mặt mày tím tái. Cả làng xôn xao, nhưng không ai dám đứng ra tố cáo vì sợ Thạo trả thù. Chỉ đến khi một trận dịch bệnh kỳ lạ ập xuống, người dân trong vùng lần lượt mắc bệnh mà không rõ nguyên do, họ mới tin rằng oan hồn Dung quay lại báo oán. Thạo cũng không thoát khỏi nghiệp báo. Hắn chết trong căn nhà đó một cách đầy bí ẩn, xác cứng đờ, mắt trợn trừng như thấy thứ gì kinh hoàng trước khi tắt thở. Từ đó căn nhà bị bỏ hoang, những ai từng đặt chân vào đều gặp chuyện không may. 30 năm sau, một nhóm người lạ từ Sài Gòn đến. Họ là những kẻ tò mò, muốn khám phá bí ẩn về căn nhà. Trong nhóm có Hòa, một người đàn ông trung niên từng nghiên cứu nhiều hiện tượng siêu nhiên. Trúc, một cô gái trẻ mạnh mẽ nhưng mang trong lòng nỗi ám ảnh từ quá khứ. Đức, người bạn thân của Hòa, luôn tỏ ra hoài nghi với những chuyện tâm linh. Và một người nữa, Tài, tài xế kiêm người dẫn đường. Họ quyết định ở lại căn nhà một đêm để kiểm chứng những lời đồn. Khi trời sập tối, không khí dần trở nên ngột ngạt. Trong bóng tối, những tiếng động lạ bắt đầu vang lên. Mọi người đều nghe rõ tiếng cào cửa ken két, tiếng thở dài ngay bên tai. Trúc đột nhiên cảm thấy lạnh sống lưng, như có ai đó đứng sát sau mình. Cô quay phát lại, nhưng chẳng có ai cả. Căn nhà giữa rừng cao su tối om, không gian đặc quánh. 4 người ngồi quay lại trong phòng khách, ánh đèn pin rọi vào tường tạo nên những bóng hình méo mó. Gió bên ngoài rít qua những kẽ hở, làm cánh cửa gỗ khẽ rung bần bật. Hòa kiểm tra lại thiết bị, ánh mắt không che giấu sự căng thẳng. Trúc khoanh tay, liếc nhìn ra phía hành lang. Cô có cảm giác ai đó vừa lướt qua, nhưng khi quay lại, chỉ thấy một khoảng trống tối đen. Tài ngồi sát cửa, không ngừng liếc về phía bàn thờ cũ kỹ bên góc phòng. Đức thở mạnh, vươn tay lấy chai nước, nhưng tay vừa chạm vào thì chai rơi lăn xuống nền. Bên ngoài, lá cao su xào xạc, như có tiếng chân bước. Tài chậm rãi đứng lên tiến ra cửa, nhìn qua khe hở. Một bóng đen thấp thoáng giữa vườn cây, đứng yên một chỗ. Anh cố nheo mắt nhìn kỹ hơn thì bóng đen đột ngột biến mất. Một luồng gió lạnh quét qua khiến sống lưng Tài tê cứng. Anh lùi nhanh vào trong, đóng sập cửa lại. Hòa đặt một máy ghi âm xuống sàn, điều chỉnh tần số. Âm thanh rè rè vang lên, kéo dài vài giây rồi cắt đứt đột ngột. Màn hình nhảy loạn, xuất hiện những tiếng lạo xạo không rõ nguồn gốc. Trúc đứng bật dậy, ánh mắt dao động. Bàn thờ gỗ cũ nát bỗng rung lên khe khẽ. Hương trên bát tro vụt tắt, bóng tối phủ trùm lên căn phòng. Cả nhóm đứng sát lại với nhau, chỉ có ánh đèn pin run rẩy trên tay Hòa chiếu sáng. Một tiếng gõ cửa vang lên, chậm rãi, nặng nề. Đức dọi đèn về phía cửa, hít sâu, nhưng không ai dám tiến lại mở ra. Gió rít mạnh, mang theo một mùi hôi tanh xộc vào trong nhà. Mùi của đất ẩm, của rễ cây mục, hòa lẫn thứ gì đó giống như mùi da thịt phân hủy. Trúc bịt mũi, lùi sát vào tường. Mùi hôi mỗi lúc một nồng hơn. Bỗng dưng, cửa sổ phòng khách rung lên dữ dội. Tài hoảng loạn lùi lại, nhưng chỉ trong tích tắc, một bàn tay tái nhợt thò qua khe cửa, bấu chặt vào khung gỗ. Những ngón tay xương sẩu, móng dài sắc nhọn cào mạnh, tạo thành những vệt dài rợn người. Đức lắp bắp lùi về phía sau, nhưng chân vấp vào bậc thềm, suýt ngã. Tiếng cười vang lên, không lớn, không rõ ràng, nhưng từng đợt vang vọng trong không gian như có ai thì thầm bên tai. Một giọng con gái lanh lảnh kéo dài trong bóng tối. Trúc run rẩy nắm chặt tay Hòa. Cô cảm nhận được hơi lạnh lướt qua sau gáy mình. Cửa sổ bật tung, gió lùa mạnh khiến chiếc đèn pin trong tay Hòa rơi xuống sàn. Bóng tối bao trùm lấy mọi thứ, không ai dám cử động. Một tiếng rên khe khẽ vang lên từ góc nhà. Mỗi lúc một rõ ràng hơn, Tài chậm rãi quay đầu lại, tim đập liên hồi. Dưới chân bàn thờ có thứ gì đó đang bò ra. Dưới gầm bàn thờ, một cái bóng đen xì bò ra, co quắp, xương sẩu mùi tanh hôi xộc thẳng lên mũi khiến Tài nôn khan. Đức lùi sát vào tường, mắt trợn trừng.
Bóng đen ngẩng đầu lên, lộ ra một khuôn mặt trắng bệch, mắt trống hoác, miệng há rộng như muốn nuốt chửng mọi thứ trước mặt. Một bàn tay gầy guộc thò ra, bấu xuống nền gạch, cào thành từng đường dài ngoằn ngoèo. Trúc thét lên, lùi vội về phía cửa. Hòa chộp lấy cây đèn pin dưới sàn, bật lên soi thẳng về phía trước. Ánh sáng chập chờn quét qua khoảng tối. Cái bóng chợt giật mạnh, lùi dần vào trong góc tối, biến mất. Căn phòng lại rơi vào im lặng, chỉ còn tiếng thở dồn dập của cả nhóm. Tài run rẩy lau mồ hôi trán, liếc nhìn ra cửa sổ. Cánh cửa vẫn mở toang, gió lạnh ùa vào, mang theo hơi ẩm bốc lên từ đất. Hoa cẩn thận tiến lại gần bàn thờ, đưa tay chạm vào bát nhang, tro nhang vẫn còn ấm. Trúc nắm chặt cánh tay anh, kéo giật lại. Cả bốn người im lặng nhìn nhau, không ai nói gì, nhưng ai cũng hiểu rằng họ vừa thấy gì đó không thuộc về thế giới này. Đức cố lấy lại bình tĩnh, dọi đèn khắp phòng. Mọi thứ vẫn như cũ, chỉ có nền gạch gần bàn thờ xuất hiện vài dấu móng tay cào sâu xuống. Như thể thứ kia vẫn còn hiện hữu đâu đó. Bất chợt, tiếng khóc ai oán vang lên từ gian bếp. Âm thanh nhỏ nhưng rõ ràng, như tiếng nấc nghẹn bị kìm nén suốt bao năm. Tài cứng đờ người, không dám quay đầu. Hòa hít sâu, tiến về phía gian bếp. Ánh sáng đèn pin quét qua từng góc tối, soi rõ những mảng tường bong tróc, bệ bếp phủ đầy bụi. Ngay góc phòng, một chiếc ghế gỗ cũ nát chậm rãi lay động. Tiếng cót két vang lên đều đặn theo từng nhịp lắc. Đức nheo mắt nhìn chằm chằm. Chiếc ghế vẫn tự đung đưa, dù không có một cơn gió nào thổi vào. Trúc siết chặt tay Hòa, giọng cô run lên. Hòa nắm tay cô, ra hiệu giữ im lặng. Anh từ từ tiến lại gần chiếc ghế, ánh mắt không rời khỏi nó. Đột nhiên, ghế khựng lại, đứng yên bất động. Căn bếp rơi vào tĩnh lặng, không ai dám nhúc nhích. Một giây sau, một tiếng động chát chúa vang lên. Chiếc ghế đột ngột đổ sập xuống sàn. Cả bốn người giật mình. Cùng lúc đó, tiếng bước chân vọng ra từ hành lang. Những bước chân kéo lê chậm rãi, nặng nề từng tiếng một. Không ai thấy gì, nhưng cảm giác rõ ràng có thứ gì đó đang tiến lại gần. Hòa nuốt khan, đưa mắt nhìn xung quanh. Căn nhà trống trải, nhưng âm thanh vẫn vang lên đều đặn từ nơi nào đó rất gần. Bỗng nhiên, Trúc khẽ rùng mình. Một bàn tay lạnh ngắt vừa chạm vào vai cô. Trúc giật bắn người, quay ngoắt lại. Phía sau không có ai. Cô hoảng loạn lùi về phía Hòa. Tay nắm chặt cánh tay anh đến mức móng tay gần như bấm vào da thịt. Tài cầm vội cây đèn pin, lia nhanh về phía hành lang. Ánh sáng quét qua những bức tường cũ kỹ, hắt bóng chập chờn lên trần nhà. Tiếng bước chân vẫn còn, nhưng lần này vang lên ngay sát bên tai. Đức nuốt khan, cố gắng nhìn ra xung quanh. Mồ hôi trên trán anh chảy dài, nhịp thở nặng nề. Cả bốn người đứng sát vào nhau, không ai dám lên tiếng. Không gian như đặc quánh lại. Bất ngờ, cánh cửa phòng ngủ bật mở. Một bóng người lao ra từ trong bóng tối, mái tóc rũ rượi che gần hết khuôn mặt, tấm áo trắng loang lổ những vệt bùn đất. Cơ thể nó gầy gò, xương xẩu, bước đi siêu vẹo, nhưng lại nhanh đến mức không ai kịp phản ứng. Trúc thét lên, lùi về phía sau. Bóng người lao thẳng về phía Tài. Anh hoảng loạn vung tay chống đỡ, nhưng tay chỉ chạm vào khoảng không. Cả nhóm lùi dần về phía cửa chính. Hòa dọi đèn về phía trước, nhưng bóng đen đã biến mất. Không gian lại chìm vào yên lặng. Chỉ có tiếng gió rít qua những kẽ hở, mang theo mùi đất ẩm mốc len lỏi vào mũi. Tài run rẩy quay sang Hòa. Ánh mắt anh lộ rõ sự hoảng sợ. Đức nhìn xuống nền gạch, nơi vẫn còn in hằn dấu chân bùn kéo dài từ trong phòng ngủ ra tận cửa. Những dấu chân nhỏ, méo mó, như thể ai đó vừa bước đi trên nền đất sũng nước. Gian bếp lại vang lên những tiếng động lạ. Một âm thanh rè rè như tiếng ai đó thì thào trong không khí. Trúc bám chặt lấy Hòa, cố giữ bình tĩnh. Cô cảm thấy rõ ràng có thứ gì đó đang ở gần đây, quan sát từng hành động của họ. Đột nhiên, cánh cửa sổ phía sau bật tung. Một cơn gió mạnh ập vào, làm tấm rèm cũ kỹ bay phần phật. Cái bóng đen lúc nãy lại xuất hiện, đứng ngay bên ngoài, khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào trong nhà. Cả nhóm lùi nhanh lại, tim đập thình thịch. Hòa vội vàng đóng sập cửa chính, cài chốt thật chặt. Tiếng cười khe khẽ vang lên, kéo dài trong màn đêm. Một tiếng cười khô khốc, rợn người. Trúc run rẩy bám lấy cánh tay Hòa. Bàn tay cô lạnh toát, hơi thở gấp gáp. Cô cảm nhận rất rõ, cái lạnh đang lan dần lên sống lưng, như có một bàn tay vô hình đang lướt qua sau gáy. Trúc lùi sát vào góc tường, mắt mở to đầy hoảng loạn. Cô thấy rõ gương mặt kia, làn da trắng bệch, đôi mắt sâu hoắm tràn đầy oán hận. Hòa nắm chặt cánh tay cô, kéo về phía sau. Cả nhóm như bị dồn vào góc, không còn đường lui. Bên ngoài cửa sổ, bóng người vẫn đứng đó, đôi môi mấp máy như muốn nói gì đó,
nhưng không phát ra âm thanh. Tài cầm chắc cây đèn pin chiếu thẳng vào bóng đen kia. Ánh sáng vừa chạm tới, hình ảnh trước mắt bỗng méo mó, cơ thể nó xoắn lại như bị một thế lực vô hình kéo đi. Một tiếng rít ghê rợn vang lên, rồi tất cả trở lại im lặng. Không gian chìm vào sự nặng nề đến khó thở. Hòa đưa mắt nhìn Đức, ra hiệu di chuyển. 4 người từ từ lùi về phía cửa chính. Tài mở chốt, cánh cửa vang lên một tiếng kêu cọt kẹt. Gió lạnh bên ngoài ập vào, mang theo mùi ngai ngái của đất ẩm. Chưa kịp bước ra, một bàn tay lạnh ngắt chạm vào vai Trúc. Cô giật bắn người, quay ngoắt lại. Phía sau không có ai, hơi thở dồn dập, cô run rẩy lùi sát vào Hòa. Anh nhìn quanh, tay siết chặt lấy cổ tay cô như muốn trấn an. Bỗng nhiên, tiếng cười khe khẽ vang lên từ bên trong nhà. Một âm thanh quen thuộc vọng ra từ căn phòng ngủ cuối dãy. Cả nhóm đứng bất động. Ánh đèn pin trong tay Tài run run chiếu thẳng vào khoảng tối bên trong. Cánh cửa phòng ngủ lúc này đã mở toang. Trên bức tường đối diện, một dòng chữ ngoằn ngoèo hiện lên, màu đỏ thẫm, chảy dài như vừa được ai đó viết vội. Hòa nhìn chằm chằm vào những ký tự đó, từng chữ hiện rõ trong ánh sáng mờ nhạt. Trúc bám lấy Hòa, giọng lạc đi. Cô nhận ra nét chữ ấy, rõ ràng là của một người đã chết cách đây nhiều năm. Trúc cứng người, hơi thở gấp gáp. Dòng chữ đỏ loang lổ trên tường như đang rỉ xuống từng giọt. Đức dọi đèn pin, ánh sáng lờ mờ lướt qua khiến cả 4 người rợn gáy. Hòa kéo tay Trúc, muốn rời khỏi đó ngay lập tức, nhưng cô đứng im như bị đóng đinh. Ánh mắt dán chặt vào những nét chữ run rẩy, giống hệt nét chữ của cô gái năm xưa đã bị giết hại. Không khí ngột ngạt, cái lạnh từ đâu kéo đến làm ai cũng sởn gai ốc. Tài lùi lại một bước, nhưng chân vừa chạm đất, một âm thanh vang lên dưới nền nhà. Như có thứ gì đó bị xô lệch. Đức hạ thấp ánh đèn, nhìn xuống. Dưới chân Tài, một khoảng gạch lún nhẹ, có vẻ như bên dưới bị rỗng. Trúc chợt lẩm bẩm, như đang nhớ lại điều gì đó. Cô gái năm đó, mất tích không tìm thấy xác. Bao năm qua, không ai biết chuyện gì đã xảy ra với cô ta. Đám thanh niên ngày ấy, người bị bắt, kẻ bỏ trốn, không ai dám nhắc lại chuyện này. Nhưng những tin đồn vẫn lan truyền về một người con gái vẫn còn vất vưởng đâu đây. Hoa không chần chừ, cúi xuống cạy thử lớp gạch. Từng mảng bong ra để lộ một khe hở tối om bên dưới. Mùi hôi nồng nặc bốc lên, tanh tưởi đến khó chịu. Tay Trúc run lên, cô lùi lại, bịt mũi. Tài và Đức dùng hết sức đẩy mạnh hơn, một khoảng trống đủ lớn dần hiện ra. Bên dưới là một hố cạn, không sâu nhưng đủ để giấu đi một thứ gì đó. Đức dọi đèn vào trong, ai nấy đều nín thở. Một bộ hài cốt, quần áo đã rách nát, xương cốt nằm lẫn lộn như bị chôn vội. Trúc thở dốc, đầu óc quay cuồng. Cô không nhìn nữa mà quay sang Hòa. Từ phía sau, một giọng nói khe khẽ vang lên. Không phải tiếng gió, cũng không phải tiếng ai trong nhóm. Trúc không dám quay lại. Cô cảm thấy rõ ràng có ai đó ngay sau lưng mình. Trúc không dám quay lại, hơi thở dồn dập. Hòa đứng bên cạnh cũng cảm thấy có gì đó bất thường. Cả 4 người đều cảm nhận rõ ràng có một thứ gì đó đang hiện diện trong căn phòng này. Gió không hề thổi, nhưng tấm màn ở góc phòng lại khẽ lay động. Mùi tanh nồng trong không khí trở nên đậm hơn, khiến ai cũng khó chịu. Tài là người đầu tiên lấy lại bình tĩnh. Anh cầm đèn pin quét một vòng quanh phòng. Ánh sáng vừa lướt qua góc khuất, một cái bóng lướt ngang qua, nhanh đến mức không ai kịp phản ứng. Trúc siết chặt tay Hòa, giọng run lên. Đức tiến đến gần cái hố vừa mở ra, cúi xuống quan sát bộ hài cốt. Xương cốt khô cứng, nhưng giữa đống vải rách nát có một thứ gì đó lấp lánh phản chiếu ánh đèn. Đức khẽ thò tay nhặt lên, là một chiếc lắc tay bằng bạc, cũ kỹ nhưng vẫn còn nguyên vẹn. Mặt trong chiếc lắc có khắc một cái tên. Trúc nhìn thấy, bất giác lùi lại. Cô nhớ rất rõ cái tên đó, một trong những cô gái mất tích năm xưa. Không ai biết cô ta đi đâu, cũng không ai tìm thấy xác. Giờ đây, thi thể đã bị vùi lấp dưới nền nhà này. Bầu không khí trở nên căng thẳng hơn. Tiếng động khe khẽ vang lên trong góc tối. Hòa nuốt khan, bàn tay lạnh toát. Cô cảm thấy có ai đó đang nhìn mình. Đức nhìn lại chiếc lắc trong tay, rồi quay sang mọi người. Anh biết rằng đây không phải là sự trùng hợp. Đức vẫn cầm chiếc lắc tay, những ngón tay vô thức siết chặt lại. Trúc cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng trong lòng không ngừng run sợ. Tài lia đèn pin khắp phòng, ánh sáng dừng lại ở bức tường phía xa. Hòa nhận ra có những dấu vết mờ nhạt trên bề mặt, như thể ai đó đã từng khắc lên đó từ rất lâu. Tài bước đến gần hơn, lấy tay phủi nhẹ lớp bụi. Dưới ánh đèn, một dòng chữ hiện lên. Những nét khắc siêu vẹo, nhưng vẫn có thể đọc được. Cả 4 người im lặng nhìn nhau.
Dòng chữ ấy như một lời nhắn gửi từ ai đó bị bỏ rơi trong chính căn nhà này. Trúc cảm thấy hơi thở mình nặng nề, không gian xung quanh như thu hẹp lại, mọi thứ trở nên ngột ngạt hơn. Cô chợt giật bắn người khi có thứ gì đó chạm nhẹ vào vai mình. Quay phát lại nhưng không có ai phía sau. Hòa lùi lại vài bước, mắt dán chặt vào bóng tối phía góc phòng. Cô cảm nhận rõ ràng có thứ gì đó vừa di chuyển. Căn phòng yên lặng đến mức có thể nghe thấy tiếng tim đập dồn dập của chính mình. Tai khẽ nuốt khan, Đức nắm chặt chiếc lắc trong tay. Một cơn gió nhẹ lướt qua, dù cửa sổ vẫn đóng kín, màn cửa lay động nhẹ nhàng. Một giọng nói văng vẳng đâu đó, như ai đó đang cố thì thầm. Trúc rùng mình lùi sát vào Hòa. Căn phòng này không chỉ có 4 người họ. Hòa nắm lấy cánh tay Trúc kéo lùi lại. Đức vẫn im lặng, ánh mắt không rời khỏi dòng chữ trên tường. Tài lia đèn pin xung quanh, ánh sáng quét qua những góc tối. Bóng đổ dài trên nền nhà, những hình thù méo mó hiện ra dưới ánh sáng lập lòe. Không gian yên lặng đến mức mọi tiếng động, dù nhỏ nhất cũng trở nên rõ ràng. Đột nhiên, tiếng bước chân vang lên từ hành lang bên ngoài. Nhịp bước chậm rãi nhưng rõ ràng, như thể có ai đó đang di chuyển về phía họ. Cả 4 người sững lại, chỉ dám đứng yên lắng nghe. Tiếng động mỗi lúc một gần hơn. Đức siết chặt chiếc lắc tay, lòng bàn tay lạnh toát. Trúc quay sang nhìn Hòa, ánh mắt đầy hoang mang. Tài tiến về phía cửa, tay run rẩy đặt lên nắm cửa. Một tiếng cười khẽ vang lên ngay sau lưng anh, lạnh lẽo và mơ hồ. Tài giật mình quay lại, nhưng không thấy gì ngoài những bóng tối đang trùm lên căn phòng. Cảm giác ớn lạnh len lỏi vào từng ngóc ngách, như có thứ gì đó vô hình đang lẩn khuất ngay trong không gian này. Một cơn gió đột ngột ùa vào từ phía sau, thổi tung lớp bụi phủ trên nền nhà. Dưới ánh đèn, những dấu chân nhỏ hiện lên lờ mờ, hướng về phía góc phòng. Không ai nói gì, nhưng tất cả đều hiểu rằng họ không còn đứng đây một mình. Hòa nhìn xuống những dấu chân in trên nền bụi. Chúng nhỏ hơn so với kích cỡ chân của một người trưởng thành. Ánh đèn pin lia qua, khiến chúng như vừa mới hằn lên. Không ai dám bước đến gần, không khí trong phòng đặc quánh như có thứ gì đó đang siết chặt xung quanh. Tài nhích từng bước lùi lại, nhưng chân vấp phải một vật gì đó. Anh cúi xuống, một con búp bê cũ nằm ngay dưới chân. Lớp vải đã mục, khuôn mặt lem nhem những vệt ố mờ. Mắt nó mở to, sâu hắm. Trúc bất giác nắm chặt tay Đức, cả người cứng đờ. Hòa cúi xuống nhặt con búp bê lên, nhưng ngay khi vừa chạm vào, một luồng hơi lạnh truyền từ bàn tay lên cánh tay. Tim anh đập mạnh, nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh quan sát kỹ hơn. Phía sau lớp vải rách là một mảnh giấy bị nhét sâu vào bên trong. Anh kéo ra, dòng chữ mờ nhòe, nhưng vẫn đọc được. Đừng đi xuống tầng hầm. Cả 4 người nhìn nhau, ánh mắt ánh lên sự hoang mang lẫn lo sợ. Căn nhà này không hề có thông tin về tầng hầm trong bản vẽ kiến trúc mà họ tìm được trước đó. Nhưng với những gì đang diễn ra, dường như có một nơi nào đó dưới này mà họ chưa từng biết đến. Hòa cầm mảnh giấy lên nhìn kỹ hơn, nhưng những chữ mờ dần như bị ai đó cố tình làm nhòe. Tài bước tới, cầm chiếc đèn pin chiếu xuống sàn nhà, soi kỹ từng góc một. Đôi mắt anh dừng lại ở mép tấm thảm cũ kỹ giữa phòng. Nó có vẻ được đặt ở đó một cách cố ý. Đức và Trúc lùi lại, hơi thở nặng nề hơn khi thấy Hòa cúi xuống kéo mép thảm lên. Bên dưới là một cánh cửa gỗ cũ, có tay nắm bằng sắt đã hoen gỉ. Cảm giác bất an lan tỏa trong không gian. Tài nuốt khan, đưa mắt nhìn cả nhóm rồi bất ngờ nắm lấy tay nắm, kéo mạnh. Cánh cửa bật ra, một luồng hơi lạnh phả lên từ bên dưới. Bóng tối trải dài, sâu hun hút. Đức chiếu đèn pin xuống, ánh sáng lập lòe làm hiện lên những bậc thang dẫn xuống phía dưới. Tài dò dẫm bước xuống trước, mỗi bước chân vọng lại thành tiếng. Không gian dần mở rộng, ánh đèn pin quét qua để lộ một căn phòng dưới lòng đất. Những bức tường phủ kín những vệt loang lổ, có cả những vết trầy xước dài. Một chiếc bàn gỗ nằm chồng chơ ở góc phòng, xung quanh là những mảnh giấy cũ nhào nát. Hòa nhặt một tờ lên, những dòng chữ nguệch ngoạc bằng mực đỏ, một số bị gạch xóa nhưng vẫn có thể đọc được vài đoạn ngắt quãng. Tôi đã nhốt nó lại, không ai được phép mở ra. Nếu ai đó đọc được dòng này, đừng phạm sai lầm như tôi. Một tiếng động khẽ vang lên phía sau lưng, không ai dám quay đầu lại. Đức nín thở, ánh mắt liếc nhanh về phía Hòa, nhưng không ai trong nhóm dám cử động. Một tiếng cào nhẹ vang lên trong bóng tối, như thể có thứ gì đó đang dịch chuyển chậm rãi dưới nền đất lạnh. Trúc lùi lại một bước, bàn tay bấu chặt vào cánh tay Tài. Hòa đưa mắt nhìn quanh, ánh đèn pin trong tay hơi run. Căn phòng ngầm dường như rộng hơn so với tưởng tượng.
những góc tối sâu hút không thể nhìn rõ. Tiếng động im bặt. Hòa nuốt khan, bước lên phía trước. Một mảng tường phía bên trái có dấu hiệu bị nứt, bề mặt nham nhở như có ai đã từng dùng vật sắc cứa mạnh lên đó. Một mảng sơn đã chóc ra, để lộ phía sau là một tấm gỗ cũ đóng kín. Hòa đưa tay chạm nhẹ, cảm giác lành lạnh chạy dọc sống lưng. Đức chiếu đèn thẳng vào bề mặt, những đường vân gỗ hằn rõ nhưng có một điểm bất thường. Ở chính giữa tấm gỗ có những vệt loang dài màu đen, sẫm hơn so với phần còn lại. Tài bước tới, cúi xuống nhìn kỹ hơn. Không gian trở nên im lặng một cách kỳ lạ. Một cơn gió lạnh từ đâu thổi qua khiến không khí trong phòng dường như ngưng động. Hòa nắm chặt cổ tay, cẩn thận lùi lại. Tài vẫn đứng yên trước mảng tường đó, ánh mắt có chút đăm chiêu. Đức khẽ hít một hơi, giơ tay định chạm vào tấm gỗ, thì bất ngờ một tiếng động chói tai vang lên. Tường rung nhẹ, như thể có thứ gì đó bên trong vừa động đậy. Những vết nứt trên bề mặt lan rộng, bụi rơi lả tả xuống nền đất. Trúc giật lùi về phía sau, hơi thở gấp gáp. Cảm giác như có một thứ gì đó đang trực chờ, chỉ cần một tác động nhỏ nữa thôi là nó sẽ thoát ra. Đức lặng người, tay vẫn giơ giữa không trung. Tài quay phát lại, nắm lấy cổ tay Đức kéo mạnh về phía sau. Một âm thanh ken két vang lên trong bóng tối, như thể ai đó đang nghiến răng. Không ai lên tiếng, không ai dám nhúc nhích thêm một bước nào nữa. Căn phòng tối sầm lại, không khí đặc quánh như bị thứ gì đó vô hình đè nén. Hoa cảm thấy hơi thở mình trở nên nặng nề. Ánh đèn pin trên tay Đức bỗng dưng chớp tắt liên tục. Một tiếng gõ cọc cọc vang lên từ phía bức tường gỗ. Không ai dám lên tiếng. Trúc bấu chặt lấy tay Tài, cả người run lên bần bật. Hòa đưa mắt nhìn quanh, không gian xung quanh như bị bao phủ bởi một lớp sương mỏng. Đức nuốt khan, tay cầm đèn hơi run. Mọi thứ trở nên im ắng đến khó chịu. Từ phía bức tường, một vệt đen loang ra chậm rãi, chảy dài xuống nền đất. Cái mùi tanh hôi bốc lên nồng nặc. Tài kéo Trúc lùi lại. Đức nhìn xuống chân mình, phát hiện vệt đen đó đang lan đến chỗ cậu đứng. Cảm giác lạnh buốt xuyên qua lớp giày, như thể đang dẫm phải thứ gì đó nhầy nhụa. Từ trong bức tường, một tiếng rên rỉ khe khẽ vọng ra. Hòa siết chặt tay, cổ họng khô khốc. Tiếng rên không lớn nhưng lại len lỏi vào tai từng người một, khiến sống lưng họ lạnh toát. Đức nín thở, ánh mắt dán chặt vào tấm gỗ. Một vết nứt mới hiện ra, kéo dài từ trên xuống dưới. Mọi người lùi xa khỏi bức tường, không ai dám đứng gần thêm một bước. Cái mùi tanh càng lúc càng nồng hơn. Một tiếng lạch cạch vang lên, như thể có thứ gì đó bên trong đang cố gắng cựa quậy. Không ai nói với ai câu nào, nhưng ai cũng hiểu rằng đứng đây lâu hơn nữa không phải là một lựa chọn tốt. Tài lùi lại, lưng va vào vách tường phía sau. Hòa nắm chặt cánh tay Trúc, kéo cô lùi về phía mình. Đức lia đèn pin khắp phòng, ánh sáng chập chờn khiến không gian trở nên méo mó. Từ phía bức tường, tiếng cọt kẹt ngày càng lớn. Một bàn tay gầy guộc, tím tái thò ra từ vết nứt. Hòa nín thở, chân tay cứng đờ. Trúc úp mặt vào vai Tài, hai vai run bần bật. Đức lùi lại, nhưng mắt vẫn không rời khỏi bàn tay đó. Các ngón tay bấu chặt vào thành gỗ, kéo theo cả một cánh tay nhợt nhạt lộ ra ngoài. Từng mảng da bong tróc, để lộ lớp thịt đen xì bên dưới. Mùi hôi thối càng lúc càng nồng. Cánh tay đó cử động, chậm chậm với về phía trước. Một tiếng rít vang lên, trầm đục và kéo dài. Đức siết chặt đèn pin, không biết nên làm gì tiếp theo. Hoa kéo Trúc lùi dần ra phía cửa, nhưng chân cô mềm nhũn, bước đi loạng choạng. Tiếng rít tắt lịm. Căn phòng đột nhiên im bặt. Đức lùi về phía Hòa, lòng bàn tay đổ mồ hôi lạnh. Cánh tay kia bất động, nhưng cái bóng sau vách gỗ vẫn còn đó, không ai dám thở mạnh. Một âm thanh ken két vang lên. Từ phía vết nứt, một gương mặt từ từ hiện ra. Khuôn mặt trơ xương, hai hốc mắt đen ngòm sâu hoắm, miệng há rộng, hàm răng lởm chởm. Không khí trong phòng đặc quánh lại, hơi lạnh tràn đến, khiến da thịt buốt nhói. Tài kéo mạnh Trúc chạy ra ngoài, nhưng chân cô mềm nhũn không thể bước nổi. Hòa cúi xuống đỡ cô dậy, nhưng giọng nói rền rĩ từ bức tường khiến mọi người đông cứng. Đức siết chặt đèn pin, mắt không dám rời khỏi gương mặt đó. Cái bóng đằng sau dần chuyển động, bò ra ngoài với những cử động gãy gập. Không khí trong phòng như bị rút cạn, gương mặt trắng bệch, đôi mắt đen sâu thẳm chằm chằm nhìn ra ngoài. Cái bóng phía sau vẫn đang chuyển động, bò dần ra khỏi bức tường. Tiếng rít khe khẽ vang lên, khô khốc như tiếng móng tay cào lên gỗ mục. Trúc bám chặt lấy cánh tay Tài, cả người lạnh ngắt. Hòa nghiến chặt răng, một tay giữ chặt Trúc, tay còn lại mò tìm điện thoại trong túi. Đức bước lùi lại, đèn pin run rẩy trong tay.
Ánh sáng chiếu thẳng vào gương mặt ma quái, nhưng đôi mắt sâu hoắm không hề chớp. Một cánh tay nữa vươn ra từ vết nứt. Những ngón tay xương sẩu cào lên nền gỗ, để lại những vệt dài nham nhở. Mùi ẩm mốc trộn lẫn với mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. Đức cứng người, cổ họng khô rát. Tài kéo mạnh Trúc lùi lại, nhưng chân cô mềm nhũn, cả hai suýt ngã. Cái bóng bò hẳn ra ngoài. Một thân hình gầy guộc, làn da bám đầy bùn đất, mái tóc dài rũ rượi che gần hết gương mặt. Nó từ từ ngẩng đầu lên, đôi mắt vô hồn nhìn chằm chằm. Hoa lùi về phía cửa, tay siết chặt điện thoại. Đức run rẩy giơ đèn pin lên, ánh sáng lấp láng khiến cái bóng khẽ co lại. Không ai nói được câu nào. Không khí trong phòng đặc quánh lại. Tiếng rít khe khẽ vẫn vang lên đều đều, rợn người. Cái bóng đứng dậy, những khớp xương kêu răng rắc. Tài kéo mạnh Trúc chạy ra ngoài, nhưng cánh cửa đã đóng sập từ lúc nào. Đức lao đến, dùng hết sức đẩy nhưng nó không nhúc nhích. Hòa run rẩy lùi lại, ánh mắt không rời khỏi cái bóng đang tiến đến gần. Cái bóng lướt về phía họ, mỗi bước đi kéo theo tiếng loạt soạt kỳ quái. Hòa lùi sát vào tường, tay nắm chặt điện thoại nhưng màn hình đột ngột tắt ngấm. Đức run rẩy lùi về sau, đèn pin trong tay chập chờn rồi vụt tắt. Cả căn phòng chìm trong bóng tối, chỉ còn tiếng thở dồn dập và âm thanh lạ lùng vang lên từng nhịp. Tài cắn chặt răng, kéo Trúc đứng dậy. Cô run lẩy bẩy, bàn tay bấu chặt vào cánh tay anh. Bóng đen đứng im giữa phòng, dường như đang quan sát. Một mùi tanh nồng bốc lên khiến ai cũng phải nín thở. Đức mò mẫm dọc theo bức tường, tay quờ quạng tìm công tắc nhưng không có gì ngoài bề mặt ẩm ướt, lạnh lẽo. Tiếng lách cách vang lên ngay sát tai. Hòa cứng đờ, cảm giác như có thứ gì đó phả hơi lạnh vào gáy. Anh quay ngoắt lại nhưng chỉ thấy một khoảng không đen ngòm. Bỗng, một bàn tay khẳng khiu vươn ra từ bóng tối, chạm vào vai anh, làn da lạnh ngắt như xác chết. Hòa hét lên, lảo đảo lùi lại, va vào Đức làm cả hai ngã nhào xuống đất. Trúc thở hổn hển, kéo mạnh tay Tài. Cô chỉ về phía góc phòng, nơi ánh sáng yếu ớt từ khe cửa hắt vào. Một lối đi nhỏ hiện ra, hẹp và sâu hun hút. Không ai dám chần chừ. Tài nắm lấy tay Trúc, kéo cô chạy về phía đó. Đức và Hòa lồm cồm bò dậy, vội vã chạy theo. Tiếng động phía sau dội đến, nặng nề và kéo dài. Không ai quay lại nhìn. Cả bốn lao vào bóng tối, hơi lạnh tỏa ra từ lối đi làm cả người tê cứng. Đường hầm kéo dài không biết bao xa, càng đi hơi lạnh càng thấm sâu vào da thịt. Tiếng bước chân vọng lại nặng nề, đứt quãng. Bức tường hai bên nham nhở, rêu mốc bám đầy, thoang thoảng mùi ẩm thấp lẫn mùi tanh nồng khó chịu. Trúc thở dốc, bám chặt vào cánh tay Tài, đôi chân run rẩy như muốn khuỵu xuống. Đức mò mẫm trong bóng tối, cố tìm bất cứ thứ gì có thể giúp họ xác định phương hướng. Anh chạm vào một bề mặt gỗ mục, cũ kỹ và xộc xệch như một cánh cửa cũ bị bỏ quên từ lâu. Hòa tiến đến, đưa tay đẩy nhẹ nhưng nó không nhúc nhích. Cậu thử dùng lực mạnh hơn, tiếng gỗ răng rắc vang lên, rồi bất ngờ cánh cửa sập xuống, kéo theo bụi bặm và một luồng không khí lạnh lẽo phả ra. Bên trong là một căn phòng nhỏ, trần thấp và tối om. Đồ đạc trong phòng phủ đầy bụi, có vẻ như không ai bước vào đây từ rất lâu rồi. Một chiếc bàn gỗ cũ nằm chỏng chơ giữa phòng, trên đó có một cuốn sổ dày cộp, bìa da đã mục nát. Đức chần chừ rồi mở ra, từng trang giấy ngả vàng, chữ viết nguệch ngoạc, nét mực đã nhòe đi nhưng vẫn có thể đọc được một vài dòng. Tài nhíu mày, nhìn chăm chăm vào những ký tự rời rạc. Đoạn đầu là những ghi chép về một người đàn ông nào đó từng sống ở đây. Càng lật về sau, những dòng chữ càng trở nên hỗn loạn, không theo một trật tự nào. Đến trang cuối cùng chỉ có một câu được viết đi viết lại, nét chữ nguệch ngoạc, như thể người viết đang run rẩy hoặc quá hoảng loạn. Trúc nhìn thấy liền giật lùi lại, sắc mặt tái nhợt. Hòa cũng không giấu nổi vẻ bàng hoàng. Không ai dám nói gì, không ai nói gì. Căn phòng nhỏ bao trùm bởi sự im lặng nặng nề. Hòa đưa tay lật trang giấy, nhưng lớp giấy mục giữa gần như dính chặt vào nhau. Cậu rụt tay lại, nhìn xuống mặt bàn, nơi có một vệt ố vàng kéo dài, giống như từng có ai đó đặt thứ gì lên đó rất lâu rồi. Đức đảo mắt nhìn quanh. Căn phòng không có cửa sổ, chỉ có một lối ra duy nhất là cánh cửa gỗ đã sập xuống phía sau. Không khí tù túng đến mức khó thở. Trúc co người sát vào Tài, ánh mắt không giấu nổi sự lo sợ. Tài vẫn đứng bất động, đầu óc trống rỗng. Những dòng chữ trong cuốn sổ vẫn ám ảnh anh, lặp đi lặp lại một câu duy nhất như tiếng vọng từ quá khứ. Hòa cúi xuống kiểm tra bên dưới chiếc bàn gỗ. Có một chiếc hộp nhỏ bị phủ bụi. Cậu nhấc nó lên, cảm giác lạnh buốt lan từ tay xuống sống lưng. Đức nhìn theo, ánh mắt căng thẳng.
Hoa mở nắp hộp, bên trong là một tấm vải cũ quấn quanh một vật gì đó cứng, nặng. Cậu từ từ gỡ ra, một mảnh kim loại sáng lóe lên dưới ánh đèn pin. Đó là một con dao, lưỡi dao đã hoen rỉ, chuôi gỗ sần sùi. Nhưng điều kỳ lạ là trên lưỡi dao vẫn còn những vệt bám đỏ sẫm, như chưa từng bị rửa trôi hoàn toàn. Trúc giật lùi, suýt va vào bức tường phía sau. Tài đột nhiên cảm thấy hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Không ai dám chạm vào con dao, nhưng cũng không ai rời mắt khỏi nó. Hoa đặt nó lại vào hộp, đóng nắp thật chặt. Tiếng động nhỏ vang lên từ góc phòng. Đức xoay người lại, mắt dán chặt vào bóng tối. Một thứ gì đó vừa chuyển động, rất nhẹ. Nhưng không ai biết đó là gì. Đức đưa đèn pin quét qua góc phòng, ánh sáng chập chờn phản chiếu lên những bức tường chóc lở. Hoa siết chặt chiếc hộp trong tay, lưỡi dao cũ bên trong, dường như tỏa ra hơi lạnh khó chịu. Trúc khẽ lùi lại, bàn tay bấu chặt lấy cánh tay Tài. Từ góc phòng có một âm thanh rất nhỏ, như tiếng móng tay cào lên mặt gỗ. Không ai lên tiếng, tất cả cùng nín thở lắng nghe. Ánh đèn pin dọi thẳng vào góc tối, nơi đó có một tấm ván gỗ mục nát. Đức bước đến gần hơn, đôi giày cọ vào nền gạch tạo ra âm thanh lạo xạo. Cậu khẽ chạm vào tấm ván, một mảng bụi lớn rơi xuống. Một bàn tay tái nhợt bất ngờ thò ra từ kẽ hở, những ngón tay gầy guộc run rẩy vươn về phía trước. Trúc bật lùi lại, đập lưng vào tường. Hoa và Tài sững sờ, không ai kịp phản ứng. Đức giật mạnh tấm ván, để lộ một khoảng trống đen ngòm bên dưới. Mùi ẩm mốc sộc lên, hòa lẫn với một thứ mùi nồng nặc khó tả. Ánh đèn pin chập chờn soi xuống. Bên dưới là một hốc tối, không sâu lắm, nhưng vừa đủ để giấu đi một thứ gì đó. Bàn tay kia đã biến mất, nhưng vết cào xước trên nền gạch vẫn còn mới nguyên. Đức thả ánh nhìn xuống, đôi mắt cậu căng thẳng. Không có ai ở đó, chỉ có một lớp đất đá lẫn lộn, bề mặt như vừa bị đào xới cách đây không lâu. Tài nheo mắt, cảm giác khó chịu dâng lên trong lòng. Dưới lớp đất kia có thứ gì đó đang bị chôn vùi. Đức lùi lại, ánh đèn pin chập chờn trên lớp đất bị đào xới. Tài nín thở, cảm giác ngột ngạt như có ai bóp chặt lấy lồng ngực. Hoa quỳ xuống, đưa tay cào nhẹ lớp đất, những ngón tay run rẩy chạm vào một bề mặt nhầy nhụa. Cô rút tay lại ngay lập tức, ánh mắt hoảng loạn. Trúc lắc đầu, lùi sát vào bức tường. Mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, như thể lớp đất kia đang che giấu một thứ gì đó đã phân hủy từ lâu. Đức siết chặt đèn pin, ánh sáng từ nó quét qua lớp bùn nhão để lộ một mảng vải mục rách. Không ai lên tiếng, nhưng tất cả đều biết họ vừa tìm thấy thứ mà họ không muốn nhìn thấy. Tài cắn chặt môi, hất cằm ra hiệu cho Đức tiếp tục. Đức đưa tay chậm rãi kéo lớp vải lên. Một tiếng rít vang lên giữa không gian ngột ngạt. Lớp vải bám đầy bùn nhấc lên từng chút một, để lộ bên dưới một khuôn mặt trắng bệch, mắt trợn trừng vô hồn, môi của cái xác hé mở, như thể đang muốn nói điều gì đó nhưng không còn cơ hội. Hoa ôm chặt miệng, những ngón tay bấu chặt vào cả cánh tay Tài. Trúc run rẩy, không dám nhìn thêm. Đức chớp mắt, cảm giác lạnh lẽo lan dọc sống lưng. Không ai biết cái xác này đã ở đây bao lâu, nhưng gương mặt kia trông như vẫn còn mới, làn da tái nhợt nhưng chưa bị phân hủy hoàn toàn. Đôi mắt vô hồn đó dường như vẫn còn một chút oán hận đọng lại. Không gian im lặng đến nghẹt thở. Dưới nền đất lạnh, có thứ gì đó vừa cử động. Hòa lùi lại, bàn tay lạnh toát. Tài kéo Trúc đứng sát vào tường, ánh mắt dán chặt vào lớp đất vừa bị xới lên. Đức lặng người, đôi mắt mở to khi thấy khuôn mặt tái nhợt dưới lớp vải rách khẽ động đậy. Một hơi thở yếu ớt thoát ra từ đôi môi nhợt nhạt. Mùi hôi thối trong không khí dường như đậm đặc hơn. Không ai cử động. Trong một khoảnh khắc, họ không chắc rằng mình vừa nhìn thấy gì. Gương mặt đó vẫn vô hồn, nhưng mí mắt khẽ rung nhẹ, như thể bên trong vẫn còn chút tàn dư của sự sống. Hoa nhích lại gần, đầu gối chạm vào lớp bùn nhão. Cô nuốt khan, những ngón tay run rẩy đặt lên cổ cái xác. Không có nhịp đập. Nhưng ngay khi rút tay lại, Hoa cảm nhận được một hơi lạnh lan dọc theo cánh tay, như thể có ai vừa nắm lấy cô trong chớp mắt. Trúc bấu chặt lấy cánh tay Tài, cố kiềm chế tiếng nấc nghẹn. Đức nuốt nước bọt, lấy hết can đảm chạm vào bờ vai cái xác. Lớp da tái nhợt lạnh buốt. Khi những ngón tay anh vừa chạm vào, mí mắt cái xác giật mạnh, miệng hơi hé mở. Một âm thanh khàn khàn thoát ra từ cổ họng đã khô cứng, không thành câu chữ rõ ràng. Hòa giật lùi, suýt ngã về phía sau. Bàn tay cô rút lại ngay lập tức, nhưng cảm giác lạnh lẽo vẫn bám chặt lấy da thịt. Tài nín thở, cả người cứng đờ. Trúc thì thào điều gì đó nhưng không ai nghe rõ. Cái xác bất động, đôi mắt vô hồn vẫn mở trừng trừng. Không gian xung quanh tĩnh mịch.
nhưng ai cũng có cảm giác rằng có thứ gì đó đang luồn lách dưới lớp đất bùn nhão nhoẹt. Đức cố giữ bình tĩnh nhưng hơi thở bắt đầu nặng nề. Cái xác vẫn nằm im, nhưng sự im lặng này làm không khí thêm ngột ngạt. Mặt đất dưới chân họ dường như đang chuyển động rất nhẹ, như thể có thứ gì đó đang len lỏi dưới lớp đất. Hòa rụt tay lại, cảm giác lạnh lẽo vẫn bám chặt vào làn da. Tài liếc nhìn Trúc, thấy cô đang ôm chặt lấy cánh tay mình, mặt tái mét. Bỗng nhiên, đôi mắt vô hồn của cái xác khẽ chớp, không ai kịp phản ứng. Chỉ có cảm giác gai lạnh chạy dọc sống lưng. Đôi môi khô nứt hé mở, một âm thanh khàn khàn cất lên, không rõ là tiếng rên hay tiếng thì thầm. Đức lùi lại một bước, mồ hôi lạnh túa ra. Mùi hôi thối trong không khí trở nên nồng nặc hơn. Hòa nuốt khan, không dám cử động. Cảm giác như có ai đó vừa đặt bàn tay vô hình lên vai cô. Tài hít một hơi sâu, cố trấn tĩnh, nhưng ánh mắt không thể rời khỏi đôi môi đang mấp máy của cái xác. Trúc giật lùi, bàn tay run run bấu chặt vào áo Tài. Đức nuốt nước bọt, nhìn chằm chằm vào đôi mắt trống rỗng trước mặt. Một luồng khí lạnh từ đâu tràn đến khiến cả bốn người sởn gai ốc. Không ai dám thở mạnh. Bất chợt, cái xác co giật. Cổ họng phát ra những âm thanh đứt quãng. Lớp vải mục nát phủ trên người rung lên nhẹ nhẹ, như thể có một bàn tay vô hình đang kéo lấy. Hòa lùi lại, tim đập thình thịch. Tài siết chặt nắm đấm. Không gian xung quanh tối sầm lại, chỉ còn hơi thở dồn dập và tiếng gió rít qua kẽ lá. Một cơn gió lạnh quét qua, làm những sợi tóc của Trúc bay lòa xòa trước mặt. Đức lặng người, cảm giác như một cặp mắt vô hình đang nhìn chằm chằm vào họ từ đâu đó. Đức chớp mắt liên tục, cảm giác cay xè dâng lên trong hốc mắt. Hòa siết chặt hai bàn tay, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Không ai nói với ai một lời nào, nhưng trong đầu ai cũng có cùng một suy nghĩ, phải rời khỏi đây ngay lập tức. Trúc nhìn Tài như chờ đợi một phản ứng từ cậu ta. Nhưng Tài vẫn đứng yên, mặt đanh lại, tay nắm thành quyền. Gió rít qua kẽ lá, mang theo âm thanh như ai đó đang gọi tên từng người. Hòa rùng mình, cảm giác như hơi lạnh từ lòng đất đang bò dần lên lưng áo. Cái xác trước mặt vẫn nằm bất động, nhưng không khí xung quanh nó dường như nặng nề hơn. Đức hít một hơi, giọng khàn đặc, như thể cổ họng vừa bị ai bóp nghẹt. Tài bước lùi một bước, kéo tay Trúc theo. Hòa cũng theo phản xạ mà dịch chuyển. Nhưng chân vừa nhấc lên, đất dưới chân mềm nhũn, như thể có thứ gì đó đang níu giữ. Cô khuỵu xuống, hai tay bấu chặt vào đất để giữ thăng bằng. Đức vội vã kéo cô dậy, nhưng cảm giác bùn đất dưới tay anh lạnh buốt đến khó hiểu. Mùi hôi thối mỗi lúc một nồng nặc. Trúc bịt mũi, hơi thở gấp gáp. Cái xác không còn phát ra bất cứ âm thanh nào nữa, nhưng có thứ gì đó đang len lỏi trong không gian, vô hình nhưng rõ ràng hiện hữu. Tài kéo mạnh cánh tay Trúc, không cần quay lại cũng biết rằng cả nhóm đang rơi vào tình thế nguy hiểm. Một âm thanh lạch cạch vang lên từ dưới lòng đất. Đức siết chặt hai tay, mồ hôi trên trán chảy xuống hai bên thái dương. Cảm giác như đất dưới chân không còn vững chắc nữa. Hòa siết chặt lấy cánh tay Đức, run lên từng hồi. Trúc nín thở, cố bước từng bước một mà không dám quay đầu nhìn lại. Không ai bảo ai, nhưng tất cả đều hiểu cần phải rời khỏi đây ngay. Cảm giác ngột ngạt khiến lồng ngực như bị bóp nghẹt. Dù không ai lên tiếng, nhưng sự sợ hãi đã bao trùm lên cả bốn người. Tài siết chặt cổ tay Trúc, kéo cô đi nhanh hơn, chân dẫm lên những đám cỏ dại mà chẳng buồn để ý gai nhọn cứa vào da thịt. Hòa theo sát phía sau, tim đập loạn nhịp, đầu óc trống rỗng. Cái cảm giác như đang bị ai đó theo dõi, không hề mất đi mà ngày càng rõ rệt. Đức quay đầu lại nhìn, nơi họ vừa rời đi vẫn tối đen như cũ, không có dấu hiệu gì khác thường. Nhưng không hiểu sao, anh lại cảm thấy lạnh dọc sống lưng. Một tiếng động nhỏ vang lên từ phía bên trái, rất khẽ như tiếng bước chân dẫm lên lá khô. Cả nhóm dừng lại theo phản xạ, không ai lên tiếng, nhưng ánh mắt họ giao nhau trong bóng tối, sự lo lắng hiện rõ. Tài ra hiệu cho mọi người tiếp tục di chuyển, nhưng lần này ai cũng cảnh giác hơn. Không gian im ắng đến mức có thể nghe rõ hơi thở gấp gáp của từng người. Gió lùa qua những tán cây, mang theo một luồng hơi lạnh. Hòa cảm thấy da gà nổi khắp người, trong đầu vang lên những hình ảnh chắp vá về cái xác lúc nãy. Cô cố gạt bỏ mọi suy nghĩ, chỉ tập trung vào việc rời khỏi đây, càng nhanh càng tốt. Nhưng vừa đi được vài bước, Trúc bỗng khựng lại. Bóng tối trước mặt bỗng như đặc quánh lại, có một thứ gì đó không rõ hình dạng nhưng đang chắn ngang đường. Cảm giác bất an lan ra, khiến chân tay ai cũng cứng đờ. Đức nuốt khan, cố gắng điều chỉnh hơi thở. Trúc nắm lấy cánh tay Tài thật chặt, bàn tay lạnh ngắt.
Không ai dám lên tiếng, chỉ có tiếng gió vẫn rít qua những tán cây, kéo theo những âm thanh như ai đó đang rì rầm bên tai. Không khí đặc quánh, hơi thở của cả nhóm đều trở nên nặng nề. Tài siết chặt tay Trúc, cố gắng trấn an cô nhưng bàn tay anh cũng lạnh ngắt. Đức hắng giọng thật khẽ, ánh mắt không rời khỏi khoảng tối trước mặt. Hòa đứng sát vào Tài, cảm giác rợn người khiến cô không dám nhúc nhích. Không ai biết thứ kia là gì, nhưng rõ ràng nó không phải một vật vô tri. Dường như nó đang di chuyển, dù rất chậm. Mọi người lùi lại một chút theo phản xạ, nhưng một âm thanh khẽ vang lên, giống như tiếng ai đó cười khẽ. Không rõ từ đâu, cũng không rõ phát ra từ hướng nào. Hòa chợt cảm thấy chân mình lạnh buốt. Cô cúi xuống nhìn và suýt hét lên khi thấy một bàn tay trắng bệch thò ra từ trong đám cỏ, bấu lấy mắt cá chân cô. Không kịp suy nghĩ, Hòa giật chân thật mạnh, lùi về phía sau và ngã nhào. Đức phản ứng nhanh, kéo cô dậy nhưng mặt Hòa đã tái mét, miệng lắp bắp không nói nên lời. Tài không chần chừ nữa, kéo tay Trúc chạy thẳng, mặc kệ thứ trước mặt có là gì. Đức và Hòa vội chạy theo, không ai dám quay đầu lại. Gió rít mạnh, tiếng bước chân lẫn vào nhau hỗn loạn. Trong giây lát, tất cả như nghe thấy tiếng gọi khe khẽ vang lên sau lưng, nhưng không ai dám dừng lại. 4 người chạy một đoạn dài, hơi thở đứt quãng, mồ hôi chảy lạnh ngắt dọc sống lưng. Không ai nói gì, chỉ tập trung tìm lối ra. Càng chạy, không gian xung quanh càng trở nên quái dị. Cây cối dày đặc hơn, sương mù dày lên, ánh đèn từ thị trấn phía xa dần biến mất. Cảm giác như cả nhóm đang mắc kẹt ở một nơi không thuộc về thực tại. Hòa vấp phải một gốc cây, suýt ngã nhưng được Đức đỡ kịp. Cô run rẩy nhìn quanh, cảm giác sợ hãi tràn ngập trong lòng. Cách đó không xa, một bóng người đứng lặng lẽ. Không rõ là ai, chỉ thấy dáng vẻ gầy gò, khuôn mặt bị bóng tối che khuất. Nó đứng bất động, như thể đã đợi sẵn ở đó. Tài siết tay Trúc, kéo cô đi vòng sang hướng khác. Đức và Hòa bám sát theo sau, không ai dám nhìn thẳng vào thứ đó. Từng bước một, họ rời xa dần, nhưng cảm giác bị theo dõi vẫn đè nặng trên vai. Mọi thứ xung quanh vẫn im lặng đến kỳ lạ, không một tiếng côn trùng, không cả tiếng gió. Chỉ còn tiếng thở gấp và bước chân nện xuống nền đất ẩm. Hòa bám chặt tay Đức, cả người lạnh toát. Cô biết bọn họ không thể đứng lại lâu hơn, nhưng cảm giác phía sau vẫn có thứ gì đó khiến cô rùng mình. Dù không ngoảnh đầu nhìn, cô vẫn cảm nhận rõ ràng sự hiện diện của nó. Tài bước nhanh hơn, kéo Trúc theo. Họ băng qua những tán cây rậm rạp, cố gắng tìm ra đường thoát khỏi khu vực này. Nhưng dù đi bao lâu, cảnh vật xung quanh dường như không thay đổi. Cây cối cứ chồng chéo lên nhau, bầu trời phía trên vẫn tối đen không trăng sao. Tiếng loạt soạt vang lên, Hòa siết chặt tay Đức hơn. Cô nghe thấy tiếng bước chân rất khẽ ngay sau lưng mình. Tim cô đập mạnh, muốn quay lại nhìn, nhưng Đức kéo tay cô đi tiếp. Phía trước, Trúc bỗng khựng lại. Tài nhận ra cô đang run bần bật, ánh mắt hoảng loạn nhìn về phía trước. Hắn nghiến răng, không dám hỏi mà chỉ chậm rãi quay đầu theo hướng cô đang nhìn. Một cái bóng mờ nhạt đứng giữa con đường phía trước. Không rõ hình dáng, nhưng có thể nhận ra đó là một người. Không ai biết nó xuất hiện từ khi nào, chỉ biết nó không hề di chuyển, cũng không phát ra âm thanh. Không ai nói gì, nhưng tất cả đều hiểu rằng con đường này đã bị chặn. Không ai nhúc nhích. Cái bóng phía trước vẫn đứng yên, như thể đang chờ đợi điều gì đó. Dưới ánh sáng lờ mờ, không ai có thể nhìn rõ khuôn mặt hay hình dáng cụ thể của nó. Chỉ biết rằng nó không phải người bình thường. Tài cắn chặt răng, nắm lấy cổ tay Trúc, kéo lùi lại, nhưng vừa bước được một bước, cái bóng bất ngờ động đậy. Nó không đi mà trôi, lướt tới chậm rãi, không phát ra tiếng động. Hòa bấu chặt tay Đức, người cô run lên từng cơn. Cô không nhìn rõ, nhưng cảm giác sợ hãi cứ dâng lên không kiểm soát. Cô biết họ không thể quay đầu bỏ chạy vì phía sau cũng có thứ gì đó. Đức nghiêng người, cố gắng tìm một lối khác. Hắn nhìn quanh nhưng chỉ thấy cây cối rậm rạp. Nếu chạy vào đó, khả năng bị lạc rất cao, nhưng nếu cứ đứng đây, mọi thứ sẽ còn tồi tệ hơn. Tài hít sâu, bước lên trước trấn Trúc lại. Hắn nắm chặt con dao nhỏ trong tay, mắt không rời cái bóng phía trước. Gió bỗng dưng mạnh lên, cuốn theo một mùi hôi nồng nặc. Trúc bịt miệng, lùi sát vào người Tài. Hòa cũng lảo đảo, cảm giác buồn nôn dâng lên cổ họng. Cái bóng dừng lại, vẫn không rõ hình dạng. Nhưng lúc này, có một âm thanh rất nhỏ vang lên. Ban đầu nghe như tiếng gió rít, nhưng càng lúc càng giống tiếng cười rỉ rả vọng lại. Không ai dám thở mạnh. Tài siết chặt dao, chân hắn hơi khuỵu xuống như sẵn sàng lao tới. Nhưng ngay lúc đó,
Từ trong bóng tối, một bàn tay gầy guộc thò ra, nhắm thẳng vào cổ hắn. Bàn tay thò ra từ bóng tối khô khốc, ngón tay dài ngoằng bấu chặt vào vai Tài. Hắn giật bắn người, cảm giác lạnh toát chạy dọc sống lưng. Bàn tay ấy không giống tay người, da thịt nhăn nheo, móng dài sắc nhọn, bám chặt như muốn rút cạn hơi thở của hắn. Tài vùng mạnh, lùi lại, nhưng bàn tay kia không buông. Cơn đau buốt chạy dọc từ vai xuống cánh tay khiến hắn nghiến răng. Đức vội lao tới, chụp lấy cổ tay của nó, giật mạnh. Nhưng ngay khi chạm vào, hắn cũng cảm nhận được sự ghê rợn của lớp da lạnh ngắt như xác chết. Trúc hét lên, nước mắt giàn giụa, nhưng không ai buông ra được. Cái bóng đen đứng im, nhưng thứ kia thì không. Một tiếng gầm gừ khe khẽ phát ra, mang theo hơi thở nồng nặc mùi tử khí. Hòa run rẩy lùi lại, toàn thân như đông cứng. Cô không biết phải làm gì, chỉ có thể nhìn những ngón tay kia siết chặt hơn. Bất ngờ, Tài bật người ngã xuống, kéo theo cả Đức. Lực kéo mạnh đến mức họ bị lôi đi vài bước. Một tiếng rít chói tai vang lên, cái bóng kia đột ngột giật lùi. Tài lồm cồm bò dậy, cánh tay tê dại. Vai hắn đau nhói, một vệt bầm tím loang lổ hiện lên trên da. Đức cũng thở dốc, mắt đỏ lên vì hoảng sợ. Cái bóng kia vẫn đứng đó, nhưng không nhúc nhích nữa. Nhưng trong khoảnh khắc, tất cả đều cảm nhận được một ánh mắt vô hình đang dán chặt lên họ. Không phải một mà rất nhiều. Dường như xung quanh còn có thứ khác, chỉ là họ chưa nhìn thấy mà thôi. Hoa nắm chặt tay Trúc, kéo cô lùi lại. Không khí trong căn nhà trở nên đặc quánh, lạnh lẽo đến rợn người. Tài ôm lấy bả vai, cơn đau vẫn còn nhói lên từng đợt. Đức nhìn quanh, gương mặt căng cứng. Cái bóng kia dần tan biến vào bóng tối, nhưng cảm giác có thứ gì đó vẫn bám chặt lấy họ không hề biến mất. Trúc run rẩy, tay cô siết chặt cánh tay Hòa, móng bấm vào da thịt. Đức bất ngờ xoay người, ánh mắt hướng thẳng vào góc nhà. Hắn thở mạnh, cố gắng điều chỉnh giọng nói, nhưng vẫn lộ rõ sự hoảng loạn. Có tiếng động nhỏ vang lên, không lớn nhưng đủ khiến tất cả nín thở. Giống như tiếng móng tay cào nhẹ lên tường, lướt qua một cách chậm rãi. Bóng tối trong căn nhà như dày đặc hơn. Một cơn gió lạnh lùa qua khiến Trúc rùng mình. Cô quay sang nhìn Tài, nhưng hắn vẫn đang ôm vai, mắt lờ đờ như thể mất hết sức lực. Hoa nuốt khan, chân cô nhích từng chút một, cố giữ khoảng cách với góc tối ấy. Đức vẫn đứng im, nhưng gân xanh trên tay hắn nổi lên, bàn tay siết chặt. Tiếng cào vẫn tiếp tục, đều đặn và chậm rãi. Nhưng lần này nó không chỉ phát ra từ một chỗ, âm thanh như vọng lại từ khắp bốn phía, mỗi lúc một gần hơn. Tài cố gượng dậy, nhưng cơn đau trên vai như thể bị ai đó bóp chặt. Hắn nghiến răng, mồ hôi túa ra đầy trán. Trúc nhìn quanh, cảm giác có thứ gì đó đang dần tiến lại gần hơn. Tiếng cào vẫn vang lên, không nhanh không chậm, nhưng rõ ràng và dồn dập hơn trước. Hòa quay lại nhìn Đức. Hắn vẫn đứng yên, nhưng ánh mắt dán chặt vào khoảng không trước mặt. Cô hít sâu, bàn tay run rẩy khẽ bấu vào tay áo hắn. Đức không phản ứng, chỉ lặng lẽ nheo mắt, như thể đang cố gắng nhìn ra thứ gì đó trong bóng tối. Cả căn phòng trở nên lạnh lẽo hơn. Một cơn gió không rõ từ đâu thổi qua, mang theo hơi lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Trúc nắm lấy cánh tay Tài, lắc nhẹ. Hắn khẽ nhíu mày, nhưng vẫn không thể thốt ra lời. Rồi đột ngột, tiếng cào dừng lại, không gian chìm trong im lặng, shout nặng nề đến nghẹt thở. Tất cả đứng im, lắng nghe từng âm thanh nhỏ nhất, chỉ còn tiếng tim đập dồn dập trong lồng ngực, tiếng hơi thở gấp gáp. Đức chậm rãi ngẩng đầu lên. Một bóng đen thấp thoáng ngay sát trần nhà, lơ lửng như thể bị treo lên bởi một sợi dây vô hình. Đôi mắt trống rỗng, vô hồn, nhìn chằm chằm xuống họ. Đức đứng bất động, ánh mắt hắn cứng đờ khi nhìn lên trần nhà. Cái bóng kia không có hình thù rõ ràng, nhưng nó vẫn toát ra một thứ gì đó khiến không khí trở nên nặng trĩu. Hòa nín thở, không dám nhúc nhích. Tài cắn chặt răng, cố kìm nén cơn đau đang giày vò trên vai. Trúc cảm thấy cổ họng mình khô khốc, bàn tay cô bấu chặt vào vạt áo của Tài. Họ không thể nhìn rõ đó là gì, nhưng cảm giác bị thứ gì đó theo dõi khiến toàn thân như đông cứng lại. Cái bóng vẫn treo lơ lửng, bất động. Rồi đột nhiên nó cử động, chậm rãi, từ tốn, nhưng đáng sợ đến tột cùng. Đầu nó nghiêng qua một bên, như thể đang quan sát họ thật kỹ. Cả nhóm không ai dám cử động. Cái lạnh càng lúc càng ngấm vào tận xương tủy. Một tiếng động vang lên, nhẹ nhưng rõ ràng. Âm thanh của móng tay kéo lê trên gỗ, phát ra từ một góc phòng. Đức rùng mình, quay đầu lại, nhưng không thấy gì. Trúc cảm giác có thứ gì đó đang bò dọc theo bức tường phía sau. Hòa siết chặt nắm tay, lùi lại từng bước. Một mùi hôi thối bất chợt sộc lên, nồng nặc như xác chết lâu ngày.
Đôi mắt trên trần nhà từ chớp một cái, rồi cái bóng dần dần hạ thấp xuống. Không gian xung quanh bỗng trở nên u tối hơn, như thể ánh sáng đang bị hút dần vào trong nó. Không ai dám cử động. Mọi thứ xung quanh dần chìm vào tĩnh lặng đến ngột ngạt. Cái bóng trên trần nhà hạ xuống thấp hơn, để lộ một hình dạng rõ ràng hơn. Đó là một khuôn mặt méo mó, hốc mắt trống rỗng, miệng ngoác rộng như đang cười nhưng không phát ra âm thanh nào. Tài cảm thấy toàn thân như bị một lực vô hình ghì chặt. Cơn đau trên vai càng lúc càng dữ dội, như thể có thứ gì đó đang bấu chặt vào vết thương của hắn. Hoa nghiến chặt răng, cố kiềm chế cơn run rẩy trong người. Trúc lùi lại một bước, nhưng chân cô chạm vào thứ gì đó mềm mềm. Một bàn tay lạnh ngắt túm lấy cổ chân cô. Cô giật nảy người, hét lên một tiếng, nhưng ngay lập tức bị một bàn tay vô hình bịt miệng. Mắt cô trợn trừng, hơi thở nghẹn lại khi cảm nhận được hơi lạnh từ bàn tay ấy ngấm vào da thịt. Đức lao tới, cô kéo Trúc ra khỏi đó. Nhưng vừa chạm vào cô, hắn cảm thấy một cơn gió lạnh buốt lướt qua gáy. Một giọng nói trầm đục thì thầm ngay bên tai. Hắn giật bắn mình, quay phát lại, nhưng không có ai phía sau. Chỉ có cái bóng trên trần nhà vẫn lơ lửng, ánh mắt trống rỗng như đang trực chờ một điều gì đó. Mùi hôi thối càng lúc càng nồng nặc, trộn lẫn với cảm giác ngột ngạt, khó chịu. Cái bóng bỗng co giật dữ dội, rồi bất thình lình lao thẳng xuống chỗ cả nhóm. Không kịp suy nghĩ, họ hoảng loạn bỏ chạy, nhưng không gian xung quanh như bị bóp méo, kéo dài vô tận. Tiếng cười khanh khách vang lên, mỗi lúc một lớn hơn. Chạy mãi nhưng chẳng thấy lối thoát, mọi ngóc ngách đều tối đen như nuốt chửng. Mỗi bước chân như dẫm lên bùn lầy, nặng nề kéo họ xuống. Hòa cố hét lên nhưng giọng nghẹn lại, chỉ còn tiếng thở dốc dồn dập. Đức bất ngờ khựng lại, hai tay ôm chặt đầu, mắt hắn trợn trừng, miệng há to nhưng không thể phát ra tiếng. Trúc vội kéo hắn đi, nhưng một lực mạnh từ đâu đẩy văng cô ra xa. Lưng cô đập mạnh vào tường, đầu óc choáng váng. Tài cố nhìn quanh, tìm cách thoát ra, nhưng chỉ thấy những cái bóng lởn vởn, không ngừng di chuyển. Hắn cảm nhận được hơi thở lạnh buốt sát bên tai, từng giọt mồ hôi lạnh rịn ra trên trán. Bóng tối như đang siết chặt lấy hắn, cơn đau trên vai nhức nhối đến mức muốn phát điên. Bỗng một giọng nói vang lên, khô khốc và lẫn trong những tiếng rên rỉ. Không rõ từ đâu nhưng nó khiến ai cũng rùng mình. Căn phòng dường như thu hẹp lại, tường xung quanh rịn ra thứ nước đen sánh, nhỏ từng giọt xuống nền. Trúc gượng đứng dậy, kéo lấy Hòa, nhưng chân cô như bị dính chặt xuống đất. Cái bóng méo mó trước mặt từ từ duỗi dài, những cánh tay vươn ra, ngón tay nhọn hoắt chạm vào mặt đất, tạo thành những vệt dài. Không còn đường lui, tất cả lùi sát vào nhau, mắt nhìn chằm chằm vào bóng đen quái dị đang bò về phía họ. Không gian nặng nề như thể có ai đó đang bóp nghẹt lấy từng hơi thở. Tiếng rên rỉ vang vọng khắp không gian, dội vào tai từng người như những mũi kim xuyên qua da thịt. Cái bóng dài ngoằng kia bò sát xuống nền nhà, từng khớp xương phát ra âm thanh răng rắc ghê rợn. Hòa run rẩy, cố nuốt khan nhưng cổ họng khô rát. Trúc siết chặt cánh tay Hòa, móng tay cô bấu chặt vào da thịt anh đến bật máu. Đức lảo đảo đứng không vững, hơi thở ngắt quãng. Tai thì thầm điều gì đó nhưng không ai nghe rõ. Mọi thứ xung quanh chao đảo. Bức tường loang lổ dần nứt ra, những bàn tay đen ngòm từ trong vách thò ra, quơ quào như muốn kéo cả bọn vào trong. Một tiếng thét bất ngờ xé toạc không gian. Đức bật ngửa ra sau, miệng há hốc, mắt trắng dã. Cổ hắn gầm cứng, gân xanh nổi lên chằng chịt, hơi thở đứt quãng. Trúc hốt hoảng lao đến, nhưng ngay khi tay cô chạm vào người Đức, một luồng khí lạnh truyền thẳng vào cơ thể cô khiến toàn thân tê liệt. Hòa và Tài cố kéo Đức ra khỏi cái bóng đang trườn tới, nhưng thân thể hắn nặng trĩu như bị ghim chặt xuống đất. Cái bóng đột ngột co lại rồi bùng lên dữ dội, những vệt đen bám chặt vào người Đức, kéo lê hắn đi. Hòa túm lấy tay hắn, nhưng chỉ trong chớp mắt, cơ thể Đức bị nhấn chìm vào trong bóng tối đặc quánh kia. Không gian im bặt, căn phòng lại trở nên trống rỗng, không còn dấu vết của Đức. Trúc run rẩy lùi lại, mắt mở to nhìn về phía trước. Một giọng cười khô khốc vang lên, không biết từ đâu, vọng mãi vào tận tâm trí của cả ba người còn lại. Không gian tràn ngập thứ mùi tanh nồng khó chịu. Trúc ôm lấy đầu, cơ thể run lên bần bật. Cô muốn hét, muốn bỏ chạy, nhưng chân như đóng chặt xuống nền nhà lạnh ngắt. Hòa và Tài nhìn chằm chằm vào khoảng tối nơi Đức vừa biến mất, trong lòng dấy lên cảm giác hoang mang tột độ. Cái bóng đen vẫn còn đó, trườn qua trườn lại như một sinh vật sống. Tiếng cười khô khốc vẫn vọng lại trong đầu ba người, không rõ phát ra từ đâu.
Tường nhà bắt đầu xuất hiện những vết rạn nứt, từ đó trồi ra những bàn tay khô quắt, chới với trong không trung. Trúc nhắm chặt mắt, lắc đầu liên tục, không dám tin những gì mình đang thấy. Hòa chụp lấy tay Trúc kéo mạnh, cố lôi cô về phía cửa. Nhưng cánh cửa trước mặt vẫn im lìm, bề mặt gỗ nứt ra từng mảng nhỏ, như thể nó đã mục nát từ lâu. Cả hai lao đến, dùng hết sức đập mạnh vào cửa. Tài cũng chạy đến, liên tục vặn nắm đấm cửa, nhưng không thể mở được. Phía sau họ, tiếng động ngày càng lớn. Tiếng xương va vào nhau lách cách, tiếng thì thầm vang lên từ những bức tường, những âm thanh không rõ nghĩa, nhưng đầy ma mị. Không gian như bị bóp méo, ánh đèn chập chờn rồi tắt hẳn. Bất chợt, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng Trúc. Cô quay ngoắt lại và đứng chết chân tại chỗ. Ở góc phòng, một hình dáng quen thuộc đang ngồi co quắp Đức. Nhưng đôi mắt hắn hoàn toàn trống rỗng, da dẻ tím tái, trên cổ hằn lên những vết bầm đen xì. Miệng hắn khẽ nhếch lên thành một nụ cười méo mó. Một giọng nói rì rầm văng vẳng trong không gian, giọng của Đức nhưng không phải của hắn. Trúc lùi lại, tay bám chặt vào áo Hòa. Cô không thể rời mắt khỏi Đức. Hắn vẫn ngồi đó, đôi mắt trống rỗng, nụ cười méo mó hằn sâu trên khuôn mặt tái nhợt. Hòa và Tài nhìn nhau, rồi nhìn về phía Đức. Hắn cử động, chậm rãi đứng lên, mỗi khớp xương phát ra tiếng răng rắc ghê rợn. Không gian trở nên nặng nề đến mức khó thở. Dường như cả căn phòng đang thu hẹp lại, bóp nghẹt những người bên trong. Trúc cố gắng lùi xa hơn nhưng chân cô như cứng lại. Hòa siết chặt tay cô, ánh mắt đầy căng thẳng. Đức bước một bước về phía trước, một bước nữa. Hắn nghiêng đầu, giọng nói trầm đục phát ra từ cổ họng. Đi đâu nữa? Hòa kéo mạnh Trúc về phía sau. Tài thì nín thở, mắt mở to. Đức vẫn tiếp tục tiến lại gần. Đôi mắt vô hồn của hắn dần dần chuyển sang một màu đen đặc, không còn tròng trắng. Từ khóe miệng, một dòng nước đen sệt chảy xuống, nhỏ tong tong xuống sàn. Bức tường sau lưng ba người bắt đầu rung lên, những bàn tay khô quắt trồi ra, bấu víu vào không khí. Một bàn tay lạnh ngắt chạm vào vai Trúc. Cô giật bắn mình, quay ngoắt lại. Trước mắt cô là một gương mặt nhợt nhạt, hốc mắt sâu hắm, mái tóc rũ rượi che gần hết khuôn mặt. Một tiếng rên rỉ khe khẽ thoát ra từ cái miệng méo mó. Tài hét lên, lôi mạnh Trúc và Hòa chạy về phía khác. Nhưng Đức đã chắn ngay trước mặt. Hắn vươn tay ra, ngón tay dài ngoằng, những móng tay xám ngoét như thể đã mục giữa. Không gian đặc quánh như sương mù. Một giọng nói vang lên, không rõ từ đâu nhưng nghe như vẳng lại từ xa lắm. Ở lại đi, đừng đi nữa. Trúc cảm thấy hơi lạnh từ những ngón tay đang bấu lấy vai mình. Cô muốn hét lên nhưng cổ họng tắc nghẹn, như có một bàn tay vô hình bóp chặt. Hòa kéo mạnh cô ra khỏi chỗ đó, nhưng Đức đã chặn đường. Ánh mắt đen đặc như hút hết mọi ánh sáng trong căn phòng. Tài hoảng loạn nhìn quanh, cố tìm một lối thoát. Nhưng không có cánh cửa nào, không có đường nào dẫn ra ngoài. Chỉ có 4 bức tường đang co lại, bao trùm lấy họ. Những bàn tay xám ngoét vẫn trồi ra, cào cấu không khí. Một giọng nói khác vang lên, chồng chéo lên nhau, méo mó và nhão nhét. Ở lại, ở lại, ở lại. Hòa siết chặt tay Trúc, lùi lại từng bước. Nhưng chân Trúc mềm nhũn, cô lảo đảo ngã xuống. Một bàn tay lạnh toát vươn ra từ sau lưng, bấu chặt vào cánh tay cô. Trúc hoảng loạn vùng vẫy, nhưng càng giãy giụa, những bàn tay ấy càng siết chặt hơn. Đức đột ngột nghiêng đầu, miệng nở một nụ cười méo mó. Hắn giơ tay lên, chậm chậm đặt lên ngực mình. Tiếng xương răng rắc vang lên. Lồng ngực hắn từ từ nứt ra, để lộ một khoảng trống đen ngòm bên trong. Từ đó, một thứ gì đó bò ra. Không phải là máu, không phải là nội tạng, mà là những gương mặt nhòe nhòe, méo mó như đang la hét. Tài lùi lại, suýt ngã. Hòa kéo mạnh Trúc đứng dậy, nhưng mắt cô vẫn dán chặt vào thứ đang trườn ra từ trong ngực Đức. Những gương mặt đó mở miệng, những tiếng rít chói tai vang lên. Một cơn gió lạnh buốt quét qua, thổi tung tóc Trúc. Đột nhiên, Đức ngước nhìn họ. Giọng hắn trầm đục vang lên từ nơi sâu thẳm nhất. Không ai đi đâu cả. Hòa siết chặt tay Trúc, kéo cô lùi về phía sau. Nhưng cả hai chưa kịp chạy, Đức đã lao đến. Bàn tay hắn lạnh buốt, cứng như thép, túm lấy cổ áo Hòa. Tài nhào tới, dùng hết sức đấm mạnh vào mặt hắn. Nhưng cú đấm đó chẳng khác nào đánh vào khoảng không. Đức không hề nhúc nhích, đôi mắt vẫn trừng trừng nhìn họ. Trúc thở dốc, hai chân run rẩy. Những khuôn mặt nhòe nhòe đang trườn ra từ ngực Đức, vặn vẹo như muốn thoát ra ngoài. Những cái miệng mở to méo mó, phát ra những âm thanh rè rè như tiếng radio bị nhiễu. Hòa cố vùng ra, nhưng Đức siết chặt hơn. Tài lao vào một lần nữa, lần này dùng cả thân mình xô mạnh, cả ba người ngã nhào xuống sàn.
Trúc hoảng loạn lùi lại, tay run rẩy bám vào mép bàn. Hòa lồm cồm bò dậy, kéo Tài lùi ra xa. Nhưng Đức không đứng lên ngay. Hắn quỳ đó, hai bàn tay cào xuống sàn gỗ, để lại những vết rãnh sâu hoắm. Rồi hắn ngước lên. Lần này đôi mắt hắn không còn là hai hốc đen ngòm nữa. Trong đó là một màu trắng đục, vô hồn. Một tiếng động lạ vang lên, như tiếng ai đó đang kéo lê móng tay trên kính. Những bàn tay thò ra từ bức tường bắt đầu cử động. Chúng không còn chỉ bấu víu trong không khí nữa mà đang trườn xuống, hướng về phía họ. Hòa kéo Trúc đứng dậy, nhưng chân cô như bị đóng chặt xuống sàn. Tài lao đến, kéo cả hai chạy về phía góc phòng. Nhưng không còn lối thoát nào. Một bàn tay xương xẩu túm lấy vai Trúc. Cô hét lên, cố vùng ra. Nhưng rồi, thay vì cảm giác lạnh buốt, cô lại thấy một thứ gì đó mềm nhão đang quấn lấy tay mình. Nhìn xuống, cô thấy một gương mặt nhoài nhoẹt đang dính chặt vào cánh tay cô. Đôi mắt vô hồn đó nhìn cô chằm chằm, rồi miệng nó mở ra, cất lên một giọng nói méo mó. Mày cũng sẽ thành một phần. Trúc vùng vẫy, cảm giác lạnh buốt lan khắp cánh tay. Hòa lao đến, giật mạnh cô ra khỏi bàn tay xám ngoét kia. Tài nhặt mảnh gỗ vỡ dưới sàn, đập mạnh vào đầu Đức. Hắn ngã xuống, những khuôn mặt trên cơ thể hắn rú lên. Những bàn tay trên tường co giật rồi dần tan biến. Căn phòng rung chuyển, gió lùa mạnh, những bức tranh rơi xuống, lộ ra những mảng tường loang lổ, những cái bóng méo mó dần nhạt đi. Đức co giật lần cuối, cơ thể hắn co rúm lại rồi vỡ vụn như tro bụi. Mọi thứ im lặng, Hòa, Trúc, Tài ngã xuống, thở hổn hển. Căn nhà trống rỗng, chỉ còn lại những vệt máu khô loang lổ trên sàn. Họ nhìn nhau, không ai nói gì. Rồi cả ba bước ra ngoài, cánh cửa sau lưng đóng sập lại, vĩnh viễn.